bằng yêu thương trong những câu chuyện đời thường, đến một chặng đường thương ý chí, cùng nhau đi trên hành trình dự kỳ. Truyền thuyết Thánh Gióng. Ngày xưa, ở nước Văn Lang, vào đời Hùng Vương thứ 6, dân lành sống yên vui, cày cấy bên ruộng đồng thanh bình. Nhưng rồi, từ phương Bắc, giặc Ân rình rập kéo đến, dân làng hoang mang, trời đất nhuốm màu u tối. Giữa lúc ấy, ở làng Phù Động, có đôi vợ chồng nông dân nghèo, sống hiền hậu mà vẫn chưa có con. Một hôm, người vợ ra đồng, thấy dấu chân to lớn kỳ lạ. Bà tò mò bước thử vào, bỗng thấy người nhẹ nhõm lạ thường. Không lâu sau, bà mang thai. Người chồng mừng rỡ khôn xiết, chẳng hay biết đó là khởi đầu của một phép màu. Ngày tháng trôi qua, bà hạ sinh một bé trai kháu khỉnh. Hai vợ chồng hạnh phúc đón con trong niềm vui vô bờ. Kỳ lạ thay, đứa bé sinh ra khôi ngô tuấn tú, nhưng suốt 3 năm vẫn không nói, không cười, cũng chẳng biết lẫy, biết bò. Dân làng gọi bé là Gióng, cái tên giản dị như chính sự yên bình nơi làng quê nhỏ bé ấy. Cha mẹ vẫn yêu thương, chăm sóc Gióng như bao đứa trẻ bình thường khác, dù lòng đôi lúc cũng ngổn ngang lo lắng. Một ngày nọ, sứ giả vua Hùng đi khắp nơi truyền tin, tìm người tải cứu nước khi giặc Ân sắp tràn qua biên giới. Tiếng trống truyền lệnh vang lên dồn dập, dân làng vội vã tụ họp, nét mặt đầy căng thẳng và lo lắng. Sứ giả nghiêm giọng hô lớn: ai có tài, có trí, xin ra giúp vua đánh giặc cứu nước. Nghe tiếng sứ giả, cậu bé bỗng cất tiếng nói đầu tiên: mẹ ra mời sứ giả vào đây cho con. Ba mẹ và dân làng sững sờ, không tin vào tai mình. Sứ giả bước vào, Gióng dõng dạc nói: hãy tâu với vua, rèn cho ta một con ngựa sắt, một roi sắt và một bộ giáp sắt. Ta sẽ đánh tan giặc. Tin tức về đứa trẻ kỳ lạ lan truyền khắp nơi. Vua Hùng nghe tin, lập tức truyền lệnh rèn ngựa, roi, giáp theo đúng lời Gióng. Cả làng Phù Động và kinh đô cùng nhau góp sắt, góp công, rèn ngày đêm không ngơi nghỉ. Trong khi đó, Gióng lớn nhanh như thổi. Mỗi bữa ăn hết 10 mâm cơm, uống bao nhiêu nước mát cũng không đủ. Cha mẹ nghèo dẫu cố gắng mấy cũng chẳng thể nuôi nổi sức ăn kỳ lạ ấy. Thấy vậy, dân làng đồng lòng góp cơm, góp gạo nuôi Gióng. Ai cũng tin cậu bé là hy vọng cứu nước. Chỉ trong ít ngày, Gióng vươn vai thành tráng sĩ cao lớn, uy nghi lẫm liệt, khiến cả làng Phù Động ngỡ ngàng thán phục. Sáng hôm đó, sứ giả mang đến ngựa sắt, roi sắt, áo giáp sắt. Gióng mặc giáp, cưỡi ngựa, vùng roi, ánh hào quang chói lọi khắp trời. Ba mẹ Gióng nghẹn ngào tiễn con lên đường, biết rằng con mình nay đã mang trên vai vận mệnh non sông. Gióng thúc ngựa phi như gió về phía Bắc, nơi giặc Ân đã tràn qua biên ải, thiêu rụi làng mạc, gieo rắc bao đau thương cho dân lành. Vó ngựa sắt đi đến đâu, đất rung, cây nghiêng, trời đất như hòa nhịp bước Gióng. Giặc Ân nghe tin có kẻ cưỡi ngựa sắt, tay cầm roi thần đánh đâu thắng đó, lập tức dốc toàn lực đối phó. Trận chiến bùng nổ giữa đồng hoang, giặc Ân tràn tới hung hãn. Gióng thúc ngựa, vung roi thần, xé toang vòng vây. Ngựa sắt rực lửa lao vun vút giữa chiến trường, ánh lửa bừng cháy, sức mạnh rung chuyển cả trận địa. Gióng vung roi, càn quét hàng vạn quân địch, giặc ngã dạp như già. Ngựa sắt phun lửa dữ dội, giặc Ân kinh hồn bạt vía, tháo chạy tán loạn. Giữa trận địa ngùn ngụt khói lửa, Gióng và tướng giặc cưỡi ngựa lao qua nhau, ánh mắt quyết chiến. Cả hai ghim cương lượn vòng, ánh mắt khóa chặt đối phương. Gióng vung roi lửa giáng xuống, tướng giặc giơ giáo đỡ đòn. Ngựa hí vàng, bụi đất tung trời.
Tướng giặc trao đảo, vừa lùi vừa chống đỡ, gióng áp sát không ngơi, ngựa sắt rực lửa cuộn trào khí thế dữ dội. Chàng dồn sức vung roi cháy rực, quét ngang trận địa cuồng nổ. Roi lửa rít lên, rồi đứt rực giữa cú vung. Sức mạnh dồn nén gãy đôi trong khoảnh khắc bàng hoàng. Không chần chừ, gióng nghiêng mình nhổ bụi tre bên đường, đứng hiên ngang trên lưng ngựa chiến. Chàng thúc ngựa lao vào giặc, tay vung bụi tre quật xối xả. Tre mềm hóa cứng, quét bay từng lớp quân thủ. Một cú quật trời giáng tre vỡ tung thành từng mảnh, găm cả đất trời. Cả đội quân giặc bị tiêu diệt chỉ trong một trận đánh. Xác lính la liệt, máu nhuộm đỏ cả đất trời. Khói lửa cuộn lên mù mịt giữa bãi chiến trường hoang tàn. Quân Ân tan vỡ, tướng giặc tử trận. Gióng đứng sừng sững giữa chiến trường, khí chất hiên ngang lẫm liệt. Xong việc lớn, gióng không nhận vinh hoa, một mình cưỡi ngựa sắt hướng về núi Sóc Sơn. Đến nơi, chàng tháo bỏ giáp sắt, ngẩng đầu nhìn trời xanh, lặng lẽ hướng về dân làng một lần cuối. Rồi gióng cùng ngựa bay về trời, thân hình rực sáng giữa tầng mây huyền thoại. Dân làng lặng lẽ dõi theo, tiễn biệt người anh hùng bất tử. Người dân tụ về chân núi Sóc Sơn, quỳ lạy cảm tạ vị thánh anh hùng đã cứu nước. Lòng dân ghi ơn khắc cốt. Vua Hùng truyền lập đền thờ tại làng Phù Đồng, phong tặng danh hiệu Phù Đồng Thiên Vương. Hàng năm, vào mồng 9 tháng 4 âm lịch, người dân làng Phù Đồng thành kính dâng hương tưởng nhớ. Lễ hội gióng được tổ chức long trọng, tái hiện hành trình anh hùng đánh giặc trong không khí tưng bừng nhộn nhịp. Còn dòng sông nơi gióng từng tắm mát vẫn chảy bên làng gióng, chính là làng Phù Đồng ngày nay. Những vết chân ngựa sắt năm nào nay hóa thành chuỗi ao hồ xanh biếc uốn lượn giữa đồng quê. Chúng nằm đó lặng lẽ kể lại câu chuyện huyền thoại từ ngàn xưa. Và những bụi tre ở huyện Gia Bình, nơi từng bị lửa ngựa thiêu cháy, nay hóa màu vàng óng kỳ lạ. Tất cả trở thành di tích sống động gắn liền với truyền thuyết thánh gióng. Trải bao đời, người dân vẫn thành kính dâng hương, tưởng niệm vị anh hùng bất tử cưỡi ngựa sắt bay về trời. Từ đó về sau, truyền thuyết thánh gióng vẫn được kể mãi, nhắc nhớ tinh thần chống giặc bất diệt của dân tộc Việt. Cho đến hôm nay, ngựa sắt, roi sắt, bụi tre thần vẫn là hình ảnh linh thiêng, in đậm trong tâm khảm bao thế hệ. Cảm ơn bạn đã dành thời gian lắng nghe câu chuyện về thánh gióng, vị anh hùng bất tử, hiện thân cho tinh thần bất khuất chống giặc ngoại xâm của dân tộc Việt Nam. Tổng kết hành trình diệu kỳ, truyền thuyết thánh gióng. Cảm ơn bạn đã cùng mình đi qua câu chuyện thiêng liêng về thánh gióng, biểu tượng của lòng yêu nước và khí phách Việt Nam. Khép lại truyền thuyết này, chúng ta cùng nhìn lại những bài học sâu sắc mà ông cha ta đã gửi gắm qua hình tượng người anh hùng cưỡi ngựa sắt bay về trời. 1. Lòng yêu nước có trong mọi lứa tuổi. Khi thánh gióng chỉ là một cậu bé 3 tuổi, chưa từng biết nói hay cười, nhưng lúc đất nước lâm nguy, cậu đã cất tiếng đầu tiên xin ra trận. Không đợi đến khi trưởng thành, gióng đã dấn thân vì nghĩa lớn. Thông điệp: lòng yêu nước không phân biệt tuổi tác hay địa vị, chỉ cần trái tim luôn hướng về quê hương, ai cũng có thể trở thành người hùng. 2. Đoàn kết và tinh thần dân tộc là vũ khí mạnh nhất. Gióng không thể trưởng thành một mình. Cậu lớn lên nhờ tình thương và sự chung sức của cả làng, người góp cơm, người góp gạo, cùng nhau nuôi dưỡng hy vọng cho đất nước. Chính sức mạnh ấy đã làm nên kỳ tích. Thông điệp: đoàn kết là ngọn giáo thép, chẻ tan mọi kẻ thù xâm lược. 3. Niềm tin có thể đánh thức điều kỳ diệu. Người mẹ kiên trì chờ đợi, người cha âm thầm chở che, dân làng hết lòng nuôi dưỡng. Nhà vua tin vào lời của một đứa trẻ. Niềm tin từ gia đình đến cộng đồng đã làm nên điều phi thường. Thông điệp: niềm tin, dù nhỏ bé, khi được vun đắp bằng tình yêu và hy vọng, có thể khai mở những điều kỳ diệu. 4. Anh hùng không cần hào quang. Gióng chiến thắng vang dội, nhưng không màng danh vọng. Chàng lặng lẽ quay lưng với vinh quang, để lại chiến công cho người đời nhắc nhớ, rồi bay về trời nhẹ như một làn gió nghĩa khí. Thông điệp: người anh hùng đích thực không tìm kiếm ánh sáng, chính họ là nguồn sáng cho muôn đời. 5. Thiên nhiên là nơi lưu giữ linh hồn truyền thuyết. Dấu chân ngựa xưa hóa thành ao hồ. Bụi tre bị lửa thiêu cháy nay mang sắc vàng kỳ lạ.
cảnh vật vẫn âm thầm kể lại huyền thoại năm nào, như thiên nhiên cũng góp lời gìn giữ hồn dân tộc. Thông điệp: thiên nhiên không chỉ là bối cảnh, mà là nơi lưu giữ linh hồn và ký ức dân tộc. 6. Truyền thuyết là ngọn lửa nuôi dưỡng tinh thần dân tộc. Từ lễ hội gióng rộn ràng đến lời kể truyền đời, truyền thuyết không chỉ là chuyện cổ tích, mà là nguồn mạch hun đúc lòng tự hào và ý chí Việt Nam từ thế hệ này sang thế hệ khác. Thông điệp: truyền thuyết không chỉ là chuyện kể, mà là dòng chảy tinh thần nuôi dưỡng hồn dân tộc. Câu hỏi dành cho bạn: trong 6 bài học trên, điều gì khiến bạn cảm thấy sâu sắc nhất? Và bạn còn rút ra bài học nào khác từ truyền thuyết thánh gióng? Hãy chia sẻ cảm nghĩ của bạn ở phần bình luận nhé! Và nếu bạn thấy video này ý nghĩa, đừng quên like, share và đăng ký kênh, bật chuông thông báo để tiếp tục theo dõi những hành trình diệu kỳ tiếp theo. Thân ái và hẹn gặp lại!